Ai fan của Hiếu thứ hai thì nhớ thả tim video này và chia sẻ video này, tag ngay bạn bè vào video này ngay nhá. Bởi vì hôm nay nhà mình có một khung của Hiếu thứ hai anh em ạ. Anh em cùng xem là trước và sau khi mẫu của Hiếu thứ hai bóc siêu ra liệu là có nét hơn không anh em nhá. Và ok anh em, đây là mẫu của Hiếu thứ hai. Mẫu này thì áo là áo của bạn khách gửi qua cho nhà mình hoàn thiện khung nhá. Nhà mình có công việc là ráp khung miễn phí cho anh em. Và để cho anh em chi tiết hơn về sản phẩm thì bao gồm áo bản đẹp in tên phông số chuẩn này. Và bên dưới có hình của Hiếu thứ hai cầm áo. Hiếu thứ hai một cái hình nền cực kỳ là quốc dân anh em ạ. Và ở giữa thì nhà mình sẽ thiết kế cho anh em một chiếc tang mang thông điệp của khung anh em nhé. Chiếc tang này là miễn phí anh em nhá. Và một combo khung như thế này theo anh em đã đủ để cho anh em mình dụng chứng chưa? Đủ để cho anh em mình chia sẻ và thả tim video này chưa? Còn bây giờ nhà mình sẽ treo mẫu Hiếu thứ hai lên để cho anh em mình chiêm ngưỡng chi tiết nhé.